status về tiền hài hước, những câu nói hài hước về tiền nhưng thâm thúy, thô mà thật. Tiền là thước đo giá trị vật chất trong xã hội, có thể giúp con người dễ dàng thực hiện ước mơ hơn và giải quyết được những khó khăn trong cuộc sống. Thậm chí với nhiều người có tiền là có tất cả. Tuy nhiên, không phải ai cũng hiểu được giá trị của đồng tiền. Thậm chí nhiều người còn bị đồng tiền chi phối mà đánh mất đi nhân cách, đạo đức của một con người. Dưới đây là những số thứ tự về tiền hài hước, câu nói hay và danh ngôn về tiền bạc trong cuộc sống và tình yêu ý nghĩa. Mời các bạn đọc và cùng suy ngẫm về giá trị của đồng tiền. Status về tiền ngắn hay ý nghĩa. 1. Tiền không mua được hạnh phúc, nhưng điều này chỉ đúng với những người không có chúng. 2. Tiền không quan trọng. Đó là khi chúng ta nói về tiền của người khác không phải của mình. 3. Khi không có tiền, bạn sẽ hiểu ra rất nhiều sự thật cay đắng và phũ phàng trong cuộc sống này. Lúc đó, bạn sẽ sáng mắt ra rất nhiều. 4. Sống được bằng những đồng tiền ít ỏi đó là một tài năng. 4. Hạnh phúc là biết dùng tiền để đem lại niềm vui cho những con người bất hạnh. 5. Ai cũng biết tiền không phải là thước đo chính xác nhất để đánh giá con người, nhưng thước đo này hiện lại được nhiều người sử dụng. 6. Biết sử dụng tiền, nó sẽ mang lại hạnh phúc bạn. 7. Vì tiền, con người sẵn sàng làm mọi việc, bao gồm cả những việc tốt. 8. Tôi không tham, yêu tiền nhưng nó lại giống như một liều thuốc an thần giúp thần kinh tôi bớt căng thẳng. 9. Bạn buồn, chán nản nhưng chưa là gì so với việc mất hết tiền. 1.0. Tiền không mua được tất cả nhưng rất nhiều tiền thì có thể. 1.1. Nếu tiền không làm bạn hạnh phúc thì đừng chần chừ loại bỏ nó, và tôi sẽ giúp bạn làm điều đó. Hãy đưa tiền cho tôi. 1.2. Tiền là gì? Không phải ai cũng trả lời được câu hỏi này, nhưng không ai lại không biết sử dụng chúng, và không ai không cần tiền trong cuộc sống. 1.3. Tiền là thứ quan trọng nhất. Khi hết tiền rồi bạn sẽ thấy được sự quan trọng của nó. 1.4. Tiền có thể mua được rất nhiều thứ chứ sự nghèo khó. Câu nói hay về tiền. 15. Xa quê con nhớ mẹ hiền. Về quê gặp mẹ lấy tiền xong con lại xa quê. 16. Có tiền hô mưa gọi gió, không tiền gọi chó cũng không sủa. 17. Cái túi càng nhẹ thì nỗi buồn càng nặng. 18. Tiền lương giống như lông mi vậy, khi đã định hình thì rất khó dài ra. 19. Tiền bạc không thành vấn đề là có bao nhiêu tiền. 20. Đồng tiền không phải vạn năng, nhưng không tiền thì vạn vạn bất năng. 21. Tôi chỉ cần tình yêu, tôi không cần tiền, nhưng không có tiền, tình yêu của tôi sẽ chết. 22. Không có đủ tiền là nguồn gốc của mọi tội lỗi. 23. Cả nguồn sống bỗng chốc thu bé lại vừa bằng một tờ polymer xanh ngắt. 24. Đối với tôi, anh giàu hay nghèo không quan trọng, miễn là anh có nhiều tiền. 25. Không cho mượn tiền thì mất bạn, cho mượn tiền thì mất cả tiền và bạn. 26. Nếu muốn biết giá trị của tiền, bạn hãy thử đi vay tiền sẽ có câu trả lời. 27. Bạn có thể trẻ mà không có tiền, nhưng bạn không thể già mà không có tiền. Danh ngôn về tiền. 28. Tiền bạc cho ta khúc vui nhưng không cho ta hạnh phúc. 29. Tiền bạc cũng như đàn bà, muốn giữ nó thì phải săn sóc nó, bằng không nó đi tạo hạnh phúc cho người khác. Bua đẹt. 30. Kẻ nào tin rằng tiền bạc làm được mọi sự thì kẻ ấy dám làm mọi sự để có tiền bạc. Dante. 31. Chủ nợ có trí nhớ tốt hơn con nợ. Benjamin Franklin. 32. Trên đời có 3 thứ nguy hiểm nhất. Rượu ngon làm ta mất trí, tiền bạc nhiều làm ta bất chính, vợ đẹp làm ta đau khổ nhiều. Vì rượu ngon khiến ta thích uống, tiền nhiều thường làm mờ át lương tri, vợ đẹp thường hay phản bội. Vì thế tốt nhất là mất cả 3. G.P.S.A.R.T.R.E. 33. Không lo ít của bằng lo chia của không đều. Khổng Tử. 34. Tiền không mua được hạnh phúc chẳng phải vì tiền không có đủ sức mạnh, mà là vì không ai bán hạnh phúc. Quyết Danh. 35. Người ta nói tình yêu quan trọng hơn tiền bạc, nhưng bạn đã bao giờ thử thanh toán hóa đơn với một cái ôm chưa? Quyết Danh. 36. Tiền không thể mua được hạnh phúc, nhưng nó lại giúp cho sự đau khổ trở nên dễ chịu hơn. Helen Gurley Brown. 37. Tình yêu không bắt nguồn từ tiền bạc, nhưng tiền bạc nuôi dưỡng tình yêu. Quyết Danh. 38. Nếu bạn muốn giàu có, chẳng những phải học cách làm ra tiền mà còn phải biết cách dùng tiền. Franklin.